Hôm nay mình có ý định là làm cho một cái cục sạc laptop bình thường của nó là ra 20V, dòng sạc của nó là 3A, nay trở thành một cái bộ nguồn là có thể chỉnh được ra bao nhiêu vôn cũng được. Cụ thể là có thể chỉnh trên 0V cho tới là 28V các bạn. Để làm được điều này các bạn cần một cái VR10 key. Ở đây các bạn, mình đã hàng vào đây đúng vào vị trí thích hợp. Cuối video này các bạn sẽ thấy cái hình ảnh mình mô tả chi tiết để các bạn làm theo các bạn nha. Bây giờ mình nói sơ qua, đó là VR10 kilo này có 3 chân, thì 2 chân ngoài cùng là hàng vào âm dương của tù lọc nguồn. Tù lọc nguồn này á, là cái kia nó là 25V 470mW các bạn. Bây giờ mình thay lớn hơn để có thể chỉnh điện áp cao hơn các bạn nha. Lớn hơn là bao nhiêu các bạn? Là 50V 1000 microfarad. Lớn hơn nhiều các bạn nha, để có thể chỉnh được lên tới 28V thì mới an toàn, không bị cháy nổ các bạn nha. Còn điểm dựa của cái VR10 kilo này thì các bạn hàng vào chân số 1. Chân số 1 của con chip điều chỉnh điện áp là TL các bạn 431. Và mình sẽ dùng cái đồng hồ tự chế của mình cắm vào đây để có thể đọc được cái điện cho nó dễ dàng các bạn nhé. Là các bạn thấy nó sẽ có tác dụng. Đó, đang xuống các bạn nha. Bây giờ mình tiếp tục vặn ngược chiều kim đồng hồ cho nó xuống 12V các bạn nha. Nếu các bạn cần điện áp 12V để làm những việc quan trọng nào đó của chính bạn thì các bạn cứ chỉnh xuống. Tiếp tục chỉnh xuống nè. Mình sẽ dừng xem 9V. Nếu các bạn cần 9V để làm cái gì đó và tiếp tục vặn nữa thì nó sẽ xuống 8V các bạn. Rất thoải mái các bạn nha. Tiếp tục các bạn. Bây giờ là lúc mình hưởng thụ cái thành quả mình làm được. Sau khi cái VR này mình đã móc vào đúng vị trí, chỉnh cho nó ra điện 12V ở đây các bạn. Hai dây âm dương này mình thì kể thêm cái jack USB này để cắm cái đồng hồ vào. Đo cho được cái vôn của nó là 12.8 và dòng chưa có bởi vì chưa sạc. Bây giờ mình sẽ tiến hành lấy cái bình xe máy 12V 3.5A của xe máy các bạn nha, kẹp âm dương vào để cho nó sạc. Rồi, dòng đã ăn rồi các bạn. Bây giờ đã có dòng rồi các bạn nha. Hiện tại là 12.6V và 3.3A. Đúng với cái mức mà bình điện đi quy định là 3,5A 12V. Bây giờ các bạn muốn tăng dòng sạc lên thì các bạn chỉnh con ốc này theo chiều kim đồng hồ để tăng vôn lên là nó sẽ tăng dòng các bạn. 5A rồi các bạn ơi, 6A rồi, 7A rồi, 8A rồi, 9A rồi. Nó lên rất là thoải mái các bạn ha. Bây giờ 9A rồi là tưởng tượng nó sạc quá mạnh rồi các bạn. Mình sẽ giảm lui lại các bạn nha. Tiêu chuẩn là tầm 3,5. Đó, mình sẽ để mức 3,5 như là bình quy định. Ở đây mình thiết kế cái rắc này là để kiểm soát dòng sạc. Khi nhả cái này ra thì nó đo cái vôn của đang có cái bình này là mức 12V. Khi cắm vào là nguồn điện bên này tràn qua và nó sạc
chỉ thị mức vốn là 12,8, rất là tiện lợi các bạn ha. Nếu các bạn thích thì các bạn làm giống mình nha, và tiếp tục theo dõi video để biết được cái cách làm đồng hồ như thế nào, làm cái cục sạc laptop chuyển thành cục sạc ắc quy như thế nào các bạn nhé. Rất là hay. Và ý tưởng tiếp theo của mình đó là sạc bên điện 24V vẫn được. Các bạn chỉ cần chỉnh cái này cho nó lên lại 24V. Bây giờ mình sẽ nhả dây cắm ra, bởi vì bên này 12V thôi nha, và mình chỉnh xem. Rồi 24V rồi các bạn. Đấy, các bạn với mức điện áp 24V này các bạn có thể sạc bình điện 24V các bạn nha. Và chúng ta sẽ tăng từ từ lên 25, 26 để cho nó có dòng sạc mạnh hơn. Rồi. Thật là đơn giản phải không các bạn? Rất là dễ làm luôn. Thôi các bạn tiếp tục theo dõi để làm theo ý thích của mình các bạn nha. Xin chào các bạn, rất vui được gặp lại tất cả các bạn. Hôm nay mình có ý định là làm cho một cái cục sạc laptop bình thường của nó là ra 20V, dòng sạc của nó là 3A, nay trở thành một cái bộ nguồn là có thể chỉnh được ra bao nhiêu vôn cũng được. Cụ thể là có thể chỉnh trên 0V cho tới là 28V các bạn. Hay nói cách khác là từ 0V tới 28V. Các bạn muốn dừng ở đâu các bạn chỉnh đến đó là thành công. Để làm được điều này các bạn cần một cái VR10 key. Ở đây các bạn mình đã hàng vào đây, đúng vào vị trí thích hợp. Cuối video này các bạn sẽ thấy cái hình ảnh mình mô tả chi tiết để các bạn làm theo các bạn nha. Bây giờ mình nói sơ qua, đó là VR10 kilo này có 3 chân, thì 2 chân ngoài cùng là hàng vào âm dương của tù lọc nguồn. Tù lọc nguồn này á, là cái kia nó là 25V 470mW các bạn. Bây giờ mình thay lớn hơn để có thể chỉnh điện áp cao hơn các bạn nha. Lớn hơn là bao nhiêu các bạn? Là 50V 1000 microfarad. Lớn hơn nhiều các bạn nha, để có thể chỉnh được lên tới 28V thì mới an toàn, không bị cháy nổ các bạn nha. Còn điểm dựa của cái VR10 kilo này thì các bạn hàng vào chân số 1. Chân số 1 của con chip điều chỉnh điện áp là TL các bạn 431. Mình đọc lại nha các bạn nha, nó nằm ở trong này nè. TL 431. Mình sẽ để hình ảnh cách lắp ráp ở cuối video các bạn nhá. Rồi bây giờ mình sẽ bắt đầu test thử. Sẽ cắm điện 220 vào đây nha. Mình sẽ cho nguồn điện vào đây. Và mình sẽ dùng cái đồng hồ tự chế của mình cắm vào đây để có thể đọc được cái điện cho nó dễ dàng các bạn nhá. Sạc laptop các bạn tháo ra là nó sẽ như thế này. Bây giờ mình cắm điện nha. Nó đã đỏ đèn báo 28V các bạn, chính xác là 28.2V. Bây giờ mình chỉnh để cho các bạn thấy nó thay đổi như thế nào nha. Giờ mình có thể chỉnh thoải mái. Mình sẽ vặn cái con ốc này ngược chiều kim đồng hồ các bạn, là các bạn thấy nó sẽ có tác dụng. Đó, đang
xuống các bạn nha. Bây giờ đã xuống 20V là mức điện áp bình thường của tất cả các cục sạc laptop, bình quân là 20V các bạn. Có cái thì là 19V. Bây giờ mình tiếp tục vặn ngược chiều kim đồng hồ cho nó xuống 12V các bạn nha. Nếu các bạn cần điện áp 12V để làm những việc quan trọng nào đó của chính bạn thì các bạn cứ chỉnh xuống 12V rồi các bạn. Rất tuyệt vời các bạn. Và các bạn nhớ rằng cái nguồn của laptop này là nó rất mạnh, dòng của nó là 3A các bạn. Có khi có loại là 4A, 5A, 6A, tùy cái nhà sản xuất các bạn nghe. Tiếp tục chỉnh xuống nè. Mình sẽ dừng xem 9V. Nếu các bạn cần 9V để làm cái gì đó và tiếp tục bằng nữa thì nó sẽ xuống 8V các bạn. Rất thoải mái các bạn nha. Rồi bây giờ mình lên lại nha. Để xem cái cục sạc laptop này nó có tác dụng gì khi mà xuống 12V thì mình sẽ dừng ở 12V và lắp một số tải vào cho các bạn xem nó tiêu thụ như thế nào nha. Mình tạm dừng 12.0 ha. Bây giờ mình sẽ thử cho các bạn xem. Mình có một cái chip code LED trên 10W cũng mạnh lắm các bạn, mà điện áp là 12V, đã mắc tỏa nhiệt bằng hai con ốc nào vào cái miếng nhôm này để bảo đảm an toàn khi mà nó bị nóng các bạn. Và bên dương là mình sẽ dương bên này có dầu dương các bạn, có dầu dương nhé. Mình sẽ kẹp dương vào đây, ấm vào đây các bạn nha. Để cấp nguồn cho nó mình chuẩn bị sẵn một cái rắc điện thoại rồi các bạn. Rắc cắm ở đằng sau này. Cái đồng hồ của mình có thiết kế cái đường ra. Bây giờ mình sẽ để tư thế này nha. Để các bạn có thể đọc được. Sáng rực rỡ các bạn, quá sáng luôn các bạn ơi, rất là sáng luôn các bạn này. Các bạn chú ý này, dòng tiêu thụ là 3A luôn các bạn, 3A này. Áp nó di chuyển xuống không bao nhiêu các bạn nhé. Dòng 3,3A rồi này các bạn, dòng rất mạnh các bạn nhé. Các bạn lưu ý điều này nhé, rất tốt luôn các bạn. Còn chip code LED này quá sáng các bạn ơi. Nếu các bạn muốn dùng cái này để làm đèn LED thì là rất tuyệt vời luôn các bạn, hoặc là làm đèn pha thì quá tuyệt vời các bạn nhé. Rồi các bạn chú ý cho mình là trên 3A các bạn nha. Điện áp này nó sụt áp không bao nhiêu cả nha. Rồi bây giờ mình sẽ chuyển cho nó lên cái điện áp 24V thì cấp nguồn cho cái gì. Bây giờ tiếp tục mình sẽ vặn các bạn nhé. Cứ chỉnh vào đây con ốc này các bạn, vặn cho nó cùng chiều kim đồng hồ tới khi nào mà nó lên cao nhất 28V chẳng,
là sẽ dừng lại. Rồi 28V rồi các bạn, 24V các bạn nhé, xin lỗi, chỉ định của mình không phải 28 mà là 24. Rồi cái dừng ngang 24.0 này các bạn nhé. Và mình đã có sẵn đèn led 12V, mỗi thanh này 12V các bạn. Mình sẽ mắc cho nó nối tiếp đèn này 12 mắc với nối tiếp đèn 12 kia là thành 24V các bạn ơi. Rồi các bạn hãy thưởng thức nha. Cũng như vậy mình sẽ kẹp dây đỏ là nguồn dương, dây đen là nguồn âm. Rồi các bạn theo dõi cái đồng hồ nha, sáng rực rỡ luôn các bạn. Dòng tiêu thụ là 0.48, chỉ là 1/2 ampere mà thôi, rất sáng các bạn ơi. Bây giờ mình sẽ cho cái này nó giảm ánh sáng, nó hướng về bên khác để cái đồng hồ này có thể đọc được dễ dàng. Rồi các bạn quan sát nha, vốn không thay đổi gì cả, dòng là 0.5 tức là 1/2 của 1 ampere, rất thoải mái các bạn. Các bạn muốn chỉnh bao nhiêu đó tùy các bạn, từ thấp là trên 0V một tí, ví dụ như 5V, 7V, 8V, 9V cho tới 24V và cao nhất là 28V các bạn ơi, rất là thoải mái luôn các bạn. Vậy thì bây giờ các bạn có dùng đèn hay là các bạn không dùng đèn thì tùy mỗi người. Cũng có thể là các bạn dùng quạt máy, quạt gió, hoặc là các bạn dùng các cái thiết bị máy móc mà dùng điện 12V thì các bạn chỉnh xuống cho 12V và cấp nguồn các bạn nhé. Nói tóm lại là hôm nay mình giới thiệu với các bạn một cách để làm cho cái cục sạc laptop nguyên của nó là 20V trở thành một cái nguồn có thể thay đổi được từ 0V cho tới là 28V, và các bạn có thể làm việc gì đó đúng yêu cầu của bạn. Chẳng hạn như thợ sửa laptop các bạn, thợ sửa laptop là nó cần điều chỉnh từ 0V cho tới là 28, 30V để có thể chỉnh sửa laptop theo yêu cầu về năng lượng, về dòng điện. Và là cái này rất cần thiết cho thợ sửa laptop các bạn nhé. Bây giờ các bạn sẽ tiếp tục theo dõi cái phần cuối là mình sẽ chỉ dẫn hình vẽ móc cái VR 10 kg như thế nào các bạn nhé. VR này nha. Rút điện ra rồi. Đây là hình vẽ mình mô tả cái cách để câu cái VR 3 chân vào cái chân số 1 của cái con chip điều chỉnh điện áp, gọi là chân hồi tiếp của con chip này các bạn. TL431 có 3 chân 1, 2, 3. Mình đã nối chân số 1 vào điểm giữa của cái VR các bạn. Hai chân còn lại là chân dưới sẽ nối vào ấm tù của tù lọc nguồn, đã thay là 50V 470 microfarad. Chân ở trên thì nối vào dương tù. Giới thiệu các bạn cách hàng là như vậy các bạn.
Còn hình ảnh chi tiết thì mình cũng muốn cho các bạn xem, nhìn ở đây các bạn nha. Đây là chân giữa mình đã hàng vào bên dưới của chân số 1 của TL431. Đây là một chân ngoài, đây là một chân ngoài hàng vào chân âm và dương của cái tù này các bạn. Sở dĩ mình hàng ở bên dưới này để làm video cho nó giới thiệu thuận tiện để các bạn nhìn thấy dễ hơn thôi. Còn khi các bạn làm thực sự thì các bạn phải đưa cái này lên ở trên mặt trên này các bạn nhé, để an toàn bảo vệ và có thể chỉnh được sau khi các bạn cho vào cái hộp này các bạn nha. Rồi mình nghĩ như vậy là đã giới thiệu chi tiết đầy đủ cái cách để làm thế nào mà có được một cái cục sạc laptop có thể chỉnh được từ 0V tới 28V rồi các bạn nha. Video xin dừng ở đây và chúc các bạn làm thành công và đạt được như ý. Xin chào và hẹn gặp lại. Xin các bạn một like, một subscribe để ủng hộ kênh mình nha. Chân thành cảm ơn các bạn. Hôm nay sẽ hướng dẫn cho các bạn làm một cái cục sạc Samsung sạc điện thoại 5V lên thành 12V. Sau khi các bạn gắn cái VR này, các bạn chỉ cần mất 1 phút để gắn vào là nó sẽ sử dụng một cách thoải mái hơn, nhiều công năng hơn các bạn ơi. Chẳng những 12V mà các bạn có thể làm cho nó lên 15, 19, 20V. Bây giờ sẽ test để các bạn thấy kết quả mình đã làm, và từ đó bắt đầu yêu thích thì các bạn sẽ làm nha. Nếu cục sạc của nó là 5V chưa tác động các bạn nha, và mình sẽ chuyển cái đồng hồ đo này qua cái cục sạc này đã tác động, rồi sau đó mình sẽ tiến hành chỉnh các bạn ha. Lúc đó mình sẽ tiến hành chỉnh. Rồi bây giờ vẫn xem như là 5V các bạn, và mình sẽ chỉnh ở cái con ốc này các bạn ha. Các bạn muốn mấy V mình sẽ chỉnh cho các bạn. Các bạn vặn nhánh thì nó lên nhánh các bạn nhé. Mình sẽ đưa gần cho các bạn xem. Rồi 12V các bạn có thể dùng 12V các bạn thích. Các bạn thích nữa thì các bạn lên nhé. Đó, rất là thoải mái các bạn ơi. Nó có thể lên tới 25V và mình đang lùi lại. Mình sẽ dừng 12 để sau đó mình sẽ chế các cái tải cho các bạn xem. 12V các bạn, rất là chuẩn các bạn nhé. Để khám phá bên trong, bắt đầu mở cái nắp này ra rất dễ dàng các bạn, và dùng vít bậy cái tấm này lên. Khi các bạn tháo ra thì nó rất là đơn giản các bạn. Đây là chi tiết 3 sợi dây hàng VR vào vị trí của bo mặt. Mình sẽ cùng lúc đưa lên hình ảnh cách hàng vào cho các bạn thấy rõ nha.
Nhưng bây giờ video này mình muốn giới thiệu là chỉ cần nâng lên 12V và dùng cho quạt máy để làm mát nếu các bạn muốn. Quạt là chạy rất là mạnh luôn các bạn. Dòng bây giờ đã lên được 0.64A, rất thoải mái các bạn nha. Dòng này có thể lên được 1A các bạn nha, có nghĩa là các bạn có thể móc thêm một cái quạt máy nữa song song cũng được, tức là dùng 3 cái quạt máy đó các bạn. Mình tháo đồng hồ ra là nó sẽ ngưng nguồn cung cấp các bạn nha. Đồng hồ này rất là lợi hại các bạn ơi. Mình cũng tự làm luôn và giới thiệu cho các bạn cách làm nó ở trong cái video này luôn. Các bạn chú ý vào cuối video để xem các bạn nha. Đồng hồ này có nhiều chức năng lắm các bạn ơi. Nó có thể đo vôn được, đo vôn cũng được các bạn nha. Rất là thoải mái. Các bạn có pin thì đo pin, nó rất là thoải mái luôn các bạn. Ví dụ như mình muốn đo cho các bạn xem cái này nhé. Ở đây mình có 2 viên pin, mình muốn đo nó bao nhiêu vôn thì mình chỉ cần kẹt vào như thế này thôi các bạn nhé. Rồi, rất đơn giản các bạn. Nó trở thành đồng hồ đo vôn này, mình kẹp vào là nó đỏ lên các bạn này. Đó, 2 viên pin này đang nối tiếp với nhau là thành 5V và mình đo một viên pin thôi thì nó là 3,8V các bạn. Một viên pin 18650 cũ này là 3,8V và đo 2 viên mắc nối tiếp nhau thì nó thành 5.1V các bạn ơi. Nó nhiều công dụng lắm các bạn ơi, và mình có video riêng. Còn các bạn mà thích làm cái video này, đồng hồ này thì các bạn hãy xem cuối video nha, mình sẽ trình bày chi tiết cho các bạn luôn. Nhưng hãy quay lại cái vấn đề này các bạn ơi. Điện 12 và cung cấp cho quạt là nó rất mát luôn các bạn. Quạt chạy rất mạnh, mát quá các bạn ơi. Thực sự là mát luôn này, rất là mát luôn. Khi nào cần làm cho nó mát thì các bạn dùng nha. Bây giờ mình sẽ ngưng cái này. Giả sử các bạn không muốn dùng quạt nữa mà các bạn dùng đèn LED, cung cấp cho đèn LED nó vẫn được luôn, mà mình đang sẵn sàng để muốn giới thiệu cho các bạn. Ở đây có 2 thanh đèn LED, mình mua 12V và mình cắt ra từng đoạn ngắn như thế này và mình cung cấp cho cả nó. Rồi các bạn thấy nó sáng dữ không? Rất tuyệt vời nè. Mình sẽ né cái ánh sáng này ra để cho cái đồng hồ này nó không bị chớp nữa các bạn nha. 12V và dòng tiêu thụ là 0.98, tức là xấp xỉ 1A các bạn. Rất là sáng các bạn. 1A có nghĩa là dòng rất mạnh các bạn nha. Các bạn hãy tự tính là dòng 1A là nó rất là mạnh. Lấy ampere này nhân cho vôn này là hiện tại nó đang 12W các bạn nhé. Và mình đang sờ tay vào đây, nó không nóng gì hết, không có cảm giác là nóng gì cả, và nó sẽ dùng bền bỉ lâu dài các bạn nhé. Vậy là mình đã giới thiệu cho các bạn rồi đó. Nó dùng đèn LED, dùng quạt máy hoặc là dùng thêm cái việc gì đó này cũng được, các bạn tự nghĩ ra thôi ha. Bây giờ mình hướng dẫn các bạn làm cái đồng hồ này. Chủ yếu là mình muốn các bạn có biết cách để cấu được cái đồng hồ này sử dụng như thế nào. Còn cái hình dạng này á, là các bạn tự làm, tự nghĩ ra các bạn nhé. Như mình là đồng hồ nằm ở đây, 2 cái cọc điện để xuất ra mắc song song với cái cổng sạc này. Có cái này cũng được, không cũng được, các bạn chỉ cần một cái cọc sạc này là được. Có bạn thích thì làm 2 cái cổng sạc này các bạn nhá. Còn cái chân cắm này là để cắm vào các cái cục sạc điện thoại, cắm vào đây chẳng hạn các bạn. Cắm vào đây các bạn nhé. Như vậy là kiểm tra rất là dễ dàng các bạn ơi. Bây giờ bắt đầu làm các bạn nha. Các bạn, mình sẽ cắm cái này vào cho các bạn thấy là ở đây mình đã cấu giấy rồi, đồng hồ đã đỏ các bạn ơi.
Tất cả đồng hồ là đỏ các bạn nhé. Mình sẽ giải thích chi tiết một chút các bạn nè. Ở đây là cục sạc iPhone. Đây là một cái dây sạc mình đã cắt ra, chỉ lấy 2 sợi màu đỏ và màu đen. Còn 2 sợi màu xanh và màu trắng mình cắt bỏ không từng. Sợi màu đỏ này là đại diện của 5V. Thì mình câu vào dây màu đỏ và màu vàng của cái bảng đồng hồ này các bạn. Các bạn hãy nhìn kỹ nhé. Còn dây màu đen thì câu vào dây màu đen lớn và dây màu đen nhỏ của cái bảng đồng hồ này. Mình tách ra cho các bạn nhìn rõ này. Bảng đồng hồ này còn là duy nhất dây màu đỏ thì sẽ đi ra cái chân âm của cái cục sạc điện thoại. Cục sạc này các bạn lấy ở đâu? Các bạn lấy ở trong những cái cục sạc điện thoại cũ hỏng, các bạn đập lấy ra. Nhớ là khi tháo các bạn phải giữ cả cái chân này đầy đủ. 4 chân này phải giữ đầy đủ các bạn nhé. Còn chân dương của cái cục sạc, cổng sạc này thì các bạn hàng vào dương của cái dây sạc 5V. Rồi thật vả, chỉ có vậy, đơn giản quá các bạn ơi. Giờ mình sẽ cắm cái sạc này vào là xong. Tất cả chỉ có vậy thôi các bạn nhé. Cắm vào các bạn này. Vốn giảm xuống 4.7 vì dây mình câu nhỏ quá và dòng đã tăng 0,7A. Để cái bảng đồng hồ này không báo tụt áp thì các bạn câu những cái dây này thật lớn các bạn nhé, và cắt ngắn những cái dây này lại. Mình sẽ để như này để các bạn thấy là rất dễ dàng làm các bạn nhé. Và các bạn sau khi nhìn cái này rồi các bạn hãy tự mình câu lấy, chứ mình không cần đưa phải sơ đồ đâu các bạn nha. Và mình sẽ tháo hai cái này ra để các bạn nhìn kỹ hơn một chút, rất dễ dàng hơn này. Đấy, rút cái này ra. Với tư thế này các bạn sẽ làm được ngay. Video xin dừng ở đây các bạn. Chúc các bạn làm thành công. Mình xin một like, một subscribe để ủng hộ kênh có tương lai phát triển các bạn nha. Xin chân thành cảm ơn và hẹn gặp lại. Xin chào các bạn. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn làm cái cục sạc Oppo ra bao nhiêu vốn cũng được các bạn. Rất là dễ dàng luôn. Sau khi mình đã hàn cái VR 5 kΩ này vào đúng vị trí rất đầy đủ và hàn cái bảng đồng hồ để theo dõi điện áp ra, bây giờ mình sẽ cắm điện vào. Rồi bây giờ hiện tại là vẫn là 5V như cũ các bạn nha. Mình sẽ tiến hành chỉnh cho các bạn xem. Dùng tục vít mỏng lép này bằng vào đúng con ốc đồng và các bạn sẽ được vốn như tùy ý các bạn nhé. Các bạn muốn lên thì các bạn bằng theo chiều lên. 6V các bạn ơi, 7V các bạn ơi, 9V nhé, 10V, 11V. Mình sẽ cho nó lên cao các bạn nha. 18V các bạn, 19V các bạn. Rất thoải mái luôn các bạn ơi. Bây giờ mình lại giảm xuống các bạn nha. Bằng theo chiều ngược lại nó sẽ giảm xuống. Và mình sẽ cố ý cho nó xuống dưới 5V xem sao các bạn nghe, có được không nha. Các bạn hãy chờ xem. Cho nó xuống dưới 5V xem nào. Rồi, xuống dưới 5V các bạn ơi. Và mình muốn cho nó xuống tầm 3,7V. Đúng bằng một viên pin của 18650 xem. Rồi, 3,7V các bạn.
rất là ưng ý. Giờ mình sẽ băng lên các bạn nha, và các bạn muốn bao nhiêu cũng được. Rồi bắt đầu chúng ta sẽ tiến hành làm. Các bạn yêu thích hãy tiếp tục theo dõi nha. Để thêm cái VR 5 kg này vào cục sạc điện thoại Oppo các bạn, đầu tiên các bạn hãy mở ra để lấy bo mặt. Muốn mở cái Oppo này các bạn lấy ở phía dưới chân này các bạn. Ở đây mình mở rồi, bây giờ nó rất là dễ ra các bạn. Và đây là bo mặt. Chip nguồn là đây các bạn. Mình sẽ ghi tên chip nguồn này lên trên để cho các bạn nhìn dễ thấy nha. Các bạn sẽ hàn vào chân số 1 này các bạn. Đây là chân số 1 của chip nguồn. Chân giữa của VR này á, là các bạn hàn vào chân số 1. Còn chân số 1 và số 3 của VR các bạn hàn vào đây nè. Điện trở này và điện trở này. Các bạn lưu ý nha. Ở đây là hang chân số 1, ở đây hang chân số 3. Còn chân số 2 của VR là hang vào đây các bạn. Chân số 1 của con IC nguồn. Tên IC nguồn này mình viết ở trên bảng cho các bạn xem nha. Rồi chúng ta bắt đầu hang vào thì sẽ có kết quả mỹ mãn các bạn ơi. Bây giờ mình chiếu gần cho các bạn xem xét mình hang như thế nào để lấy kinh nghiệm các bạn nha. Hai chân ngoài của VR và chân giữa. Chân giữa đây các bạn. Chân giữa này hang vào chân số 1 của con IC nguồn này các bạn nha. Chân giữa tức là chân số 2 hang vào chân nguồn của con này. Còn hai chân ngoài 1 và 3 này hang vào hai đầu của cái điện trở để lấy điện áp so sánh. Bây giờ mình sẽ cho nó có tải xem nó có khả năng như thế nào các bạn nha. Thì mình đang cắm cái đèn LED 12V cho các bạn xem. Trời ơi sáng rực rỡ luôn các bạn. Quá sáng luôn này. Hai thanh đèn LED này tầm 10W các bạn. Rất sáng luôn các bạn. Như vậy là khả năng duy trì điện áp của nó rất là tốt các bạn nha.
Rất vui được gặp lại các bạn. Hôm nay mình làm video này muốn giới thiệu cho tất cả các anh em có một cái cách làm nâng cái điện áp 5V của các cái cục sạc điện thoại iPhone này các bạn thành điện 6V, 9V, 12V hoặc là 15V nếu các bạn muốn, vẫn được hết. Và lấy được điện áp cao nhưng mà dòng nó vẫn ổn định các bạn, rất là tốt. Mình đã làm và hôm nay muốn giới thiệu cho anh em cùng nhau làm các bạn nhé. Trước hết các bạn phải mở cái cục sạc ra để xem linh kiện bên trong và chúng ta bắt đầu làm. Muốn mở cái này các bạn dùng cái thanh sắc mỏng này các bạn tách đều 4 phía dưới cái chân này các bạn nhé. Sau khi tách đều là nó sẽ ra được cái nắp rồi thì các bạn nhẹ nhàng kéo ra các bạn nha. Toàn bộ bên trong nó như thế này các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ bắt tay vào làm. Mình sẽ tìm cái vị trí và mình sẽ kích cho nó lên và các bạn cùng theo dõi nhé. Mở ra được rồi các bạn sẽ nhẹ nhàng tách hai cái bo ra hai bên riêng biệt để sẵn sàng cho việc tìm cái vị trí linh kiện mà mình ở đó. Mình sẽ thêm vào một cái VR để thay đổi cái trị số vôn ra theo mong muốn các bạn. Và cái điện trở đó nằm dưới cái cuộn dây này các bạn ơi. Mình sẽ dùng chì hàng nhả cái cuộn dây đồng này ra ở các vị trí chân hàng này 1, 2, 3, 4, 5, 6 chân hàng này các bạn, là mình sẽ dùng chì để nhả, bột chì nhả hàng đó các bạn. Mình sẽ hàng vào đây. Dùng bột nhả chi này các bạn nhé. Mình lấy ra một viên sẽ hàng vào và nhả đúng vào các cái vị trí của cái chân chì này, 6 cái chân này các bạn nhé. Khi nào độ nóng nó vừa đủ là nó sẽ tự động ra được các bạn. Cuộn dây đồng các bạn nối như thế này giống mình nhé, để dễ kiểm soát, dễ gắn cái VR này vào, nhất là dễ dàng nhìn và chỉnh được cái VR này các bạn nhé. Quan trọng nhất là có thể thấy được các cái vị trí của cái điện trở hồi tiếp để gắn cái VR này vào các bạn. Xin các bạn nhìn kỹ nha. Tiếp tục mình sẽ cho cái VR này vào. Gắn như thế nào thì đơn giản thôi các bạn. Dây màu đỏ là chân giữa của VR 5 kg này, mình gắn vào chân số 3 của con chip này các bạn. Chip nguồn này, chân số 3. Dây màu đen này mình gắn vào mát chung của cái bo này. Còn dây màu xanh dương, xanh blue này xanh lục này mình sẽ gắn vào dương của cái diode nguồn hồi tiếp. Chỉ vậy thôi các bạn, có sơ đồ kèm theo. Các bạn nhìn đó mà làm cho đúng nha.
Sau khi mà gắn được cái VR 5 kΩ này vào đúng vị trí để cần chỉnh á, thì chúng ta có được cái sản phẩm như thế này. Và tư thế này sẵn sàng cắm điện để điều chỉnh điện áp ra ở đây các bạn. Muốn bao nhiêu vôn tùy ý các bạn. Và mình muốn nhắc lại cho các bạn là VR này phải nối đúng vị trí. Đó là dây màu đỏ là chân giữa nối vào chân số 3 của con IC này các bạn. Theo sơ đồ các bạn nha. Hai chân còn lại là các bạn nối vào một chân mát và một chân dương của cái điện áp hồi tiếp này. Chỉ như vậy thôi các bạn nha. Các bạn hãy nhìn vào sơ đồ để làm giống mình, là tự tin hoàn toàn các bạn nha. Rồi bây giờ mình sẽ cắm điện 220V AC vào hai sợi dây mình đã hàng sẵn đây để hưởng thụ cái thành quả mà có thể điều chỉnh điện áp ra của cái cục sạc iPhone như mong muốn các bạn ơi. Giờ là lúc mình sẽ cắm điện và chỉnh cái VR để thay đổi điện áp ra của cái cục sạc iPhone này các bạn nha. Và để thuận tiện cho việc làm mà mình sẽ cắm điện á, thì mình đã thay cái phích dây này bằng hai sợi dây này cho nó đơn giản các bạn nha. Và sẽ cắm cái bảng đồng hồ đo này vào cái cổng sạc điện thoại để đo vôn cho nó tiện lợi các bạn nha. Bây giờ mình sẽ bắt đầu cắm nè. Các bạn chú ý theo dõi nha. Đây là chính là thành quả đây các bạn ơi. Đỏ rồi, đang là 5V các bạn nha. Sau khi mình nối cái VR này vào với một vị trí nào đó, nó đang nằm ở mức là 5V. Bây giờ mình sẽ chỉnh cho các bạn xem nó thay đổi lên xuống như thế nào, các bạn theo dõi nhá. Mình sẽ kẹp cái này. Bây giờ mình chỉnh lui là nó giảm vôn các bạn ơi. Nó giảm, đang giảm này 3 mấy vôn này các bạn, 3,7V này. Nếu các bạn muốn thấp thì các bạn vặn xuống các bạn nhá. Bây giờ mình sẽ vặn lên lại nhá. Cho nó lên lại 5V rồi các bạn nha. Và tăng hơn 5V nè các bạn theo dõi nha. 6V rồi các bạn ơi. 7V rồi các bạn ơi. Rồi. Có khả năng là 8V đó các bạn. Cao nhất là 8V. 8V các bạn nhé. Cái VR này mình đang để cái thang là cao nhất là 8V các bạn nha. Và các bạn có thể thay cái VR khác, nó sẽ cao lên tới 9V, 12V các bạn nhá. Và các bạn dùng thoải mái. Bây giờ mình chỉnh lại lần nữa nha, về 5V này. Mình dừng lại các bạn nhé. Và chỉnh xuống nữa nè các bạn nhé. Dưới 5V nè. Rất thoải mái luôn các bạn ơi. Rồi mình cho lên lại các bạn nha. Như vậy là cục sạc điện thoại iPhone nguyên gốc của nó là 5V. Bây giờ chúng ta có thể chỉnh lên được dưới 5V và trên 5V một cách thoải mái các bạn ơi. Các bạn muốn bao nhiêu thì dừng lại nha. Mình dừng lại 6V này. 6V các bạn. Mình sẽ cho nó lên tầm 7V các bạn nha. 7V các bạn. Rất thoải mái các bạn ơi. Và lên hơn nữa cũng được các bạn nha. Gần 8V các bạn ơi. Sắp chỉ 8V các bạn. Rất thoải mái các bạn ơi. Cái VR này của mình á, là nó để ở mức tối đa là như vậy rồi. Các bạn có thể thấy VR này
10 kg, 20 kg hoặc 50 kg là có cái tầm chỉnh nó rộng hơn các bạn nha. Nó sẽ cao hơn 8V á. Rồi, như vậy là đã thành công phương pháp thay đổi điện áp ra của cục sạc iPhone các bạn nha. Các bạn cứ làm là được các bạn nha. Chúc các bạn làm thành công giống mình nha. Bắt đầu làm với cái cục sạc laptop hiệu Licheon này các bạn nha. Nó ra 19V, dòng của nó là 3,5A. Các bạn cắm nguồn điện vào, đèn xanh là báo các bạn nha. Và bây giờ là tiến hành đo tìm cái chân điểm hô tiếp tại vị trí chân số 2 của con chip 8 chân này các bạn. Đầu tiên mình đo điện 19 xem có không, có điện 19 các bạn nha. Và mình dí vào chân số 2 các bạn. Thôi các bạn để ý chân số 2 nha. Nó đang chỉ là 2.5V các bạn nha. 2.5 nha, rõ ràng là chính xác như vậy. Và mình đo luôn chân số 3 cho các bạn xem, nó cũng là tầm 2.5. Như vậy là theo lý thuyết thì chân số 2 và chân số 3 đều là 2.5 và các bạn sẽ chọn chân số 2 để hàng điểm giữa VR nhé. Bây giờ các bạn hàng cái VR 3 chân này vào. Cách hàng đó là 2 chân ngoài cùng của VR hàng vào âm và dương của tủ lọc điện ra 19V này. Và chú ý cái chân ngoài phía bên trục đồng này là hàng vào chân dương tù các bạn để vặn được cùng chiều kim đồng hồ các bạn nha. Sau đó các bạn vặn con ốc này chỉnh làm sao cho điểm giữa của nó ra được 2.5V. Bây giờ mình sẽ đo cho các bạn xem. Ở đây là đang là 19 các bạn nha, mà bên này là nó hiện tại đang là bao nhiêu V nè, 5.8V. Mình sẽ chỉnh con ốc này tới vị trí 2.5 các bạn nha, là mình sẽ dừng lại. Sau đó mới hàng điểm dựa vào chân số 2 của con chip 8 chân các bạn nha. Ba V rồi các bạn, thêm một xíu nữa các bạn nha. Rồi tầm đó được, không cần phải chính xác 2.5. Lúc đó nó ra bao nhiêu V là tùy. Bây giờ nó xuống 1.5 rồi các bạn. Mình sẽ lùi lại. Các bạn nên cẩn thận làm điều này. Lúc đó các bạn hàng vào là nó sẽ có điện áp. Rồi 2.2 các bạn nha. Bây giờ là mình sẽ hàng điểm giữa này vào chân số 2. Rồi bây giờ hưởng thụ thành quả các bạn ơi. Sau khi mình hàng sợi dây màu đen vào chân số 2 của con chip 8 chân này á, thì nó thực hiện nhảy lên là 21V liền các bạn. Có hiệu quả ngay lập tức. Và bây giờ mình sẽ chỉnh con ốc này cho các bạn xem nó thay đổi thế nào nha. Đó, mình chỉnh lui này, nó giảm này. Lúc trước là 19V các bạn, bây giờ các bạn muốn bao nhiêu V cũng được. Rồi, mình cho xuống 12 nha. 10 này, 9 này. Rồi, như vậy là các bạn đã thấy được kết quả đó các bạn á, rất là tuyệt vời luôn. Bây giờ phải nói rằng là thành công và cách làm là như vậy các bạn nha. Mình sẽ chịu cái này lên sạc một tí để cho các bạn xem nha. Nhưng mà mình sẽ rút điện ra để tránh nguy hiểm. Ở đây mình hàng ra ngoài là vì nó dễ hàng hơn các bạn. Các bạn quan sát. Dây màu đen nha. Mình hàng ra ngoài cho nó dễ hàng thôi các bạn nha. Chân dựa này. Rồi như vậy là đã hoàn thành một nguồn các bạn.
Chào các bạn, hôm nay mình sẽ giới thiệu các bạn một cách làm cái cục sạc nguồn sung hoặc bất kỳ loại nào đều có thể chỉnh lên điện áp từ 0V tới 28V, và tùy các loại mà điện áp nó mở rộng nhiều hay ít các bạn nha. Và bí quyết là nằm ở chỗ là các bạn sẽ lấy một cái VR các bạn, một cái VR 5 kỳ, nó có 3 chân, và các bạn gắn vào ở bên trong bo mạch ở một vị trí thích hợp là nó sẽ hoạt động thay đổi điện áp của tất cả các nguồn sung này một cách thoải mái. Và bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu mở ra để làm các bạn nhé. Sau khi mà tháo ra, mình đã hàn thêm 2 sợi dây màu xanh màu đỏ vào cái cổng USB này và cắm cái đồng hồ đo mình tự chế này vào các bạn, cho nó dễ đọc kết quả. Bây giờ mình sẽ cắm điện vào. Các bạn thấy nó đang đọc là 12.4V, nguyên zin của nó, chưa tác động cái VR này vào các bạn nha. Bây giờ là giây phút quan trọng gắn cái VR này vào. Mình sẽ giới thiệu trên màn hình chi tiết cách gắn để các bạn theo dõi và làm cho đúng các bạn nha. Đã hàn VR 5kΩ này vào vị trí thích hợp của nó rồi các bạn nha. Giờ mình sẽ đưa sát cho các bạn xem. Hai chân bên ngoài của VR hàn vào âm và dương của tụ lọc nguồn. Tụ lọc nguồn là tụ này các bạn nha. Còn chân giữa, chân số 2 là mình nối sợi dây màu xanh này các bạn, hàn vào chân số 1 của con TL431. TL431 là màu đen này các bạn nha. Nó có 3 chân các bạn. Vậy là giai đoạn cắm vào đã xong các bạn nha. Giờ là chúng ta sẽ hưởng thụ cái thành quả chính thức. Mình sẽ cắm điện nguồn 220V AC vào và có thay đổi điện áp. Bây giờ còn 9V thôi các bạn. Các bạn có thể chỉnh bao nhiêu V tùy ý các bạn bằng cách là dùng một con vít led gắn vào con ốc này các bạn nha, và sau đó quay chỉnh. Bây giờ mình sẽ tạm thời chỉnh để cho nó giảm áp xuống 8V chẳng hạn các bạn nha, 7V các bạn nha. Các bạn muốn xuống nữa cũng được, tùy các bạn. Bây giờ các bạn muốn lên thì các bạn sẽ vặn theo chiều lên các bạn nha. Bây giờ mình sẽ vặn cho nó tăng lên này. Cái hay của cái VR này là các bạn chỉnh muốn lên bao nhiêu V cũng được, sau khi các bạn gắn đúng vào vị trí thích hợp. 10V rồi các bạn nha, mình sẽ cho lên 11V và 12V. Như ban đầu xem 11V. Rồi 12V là nguyên gốc của nó các bạn. Bây giờ mình sẽ vặn cho nó tăng lên các bạn nha. 15V các bạn ơi, rất là tuyệt vời luôn. Tiếp tục 18V các bạn ơi. 20V rồi các bạn. Như vậy là khả năng là
21V các bạn, 21V là chấm dứt. 21V các bạn nhé, là hết cỡ của VR này. Vậy là chúng ta đã vừa rồi vặn xuống được 6V và lên được 21V các bạn. Bây giờ các bạn hãy lưu ý là hai cái tủ này các bạn nhé. Hai tủ này các bạn phải thay cho nó lớn lên để nó không bị cháy nổ khi các bạn lên điện áp cao các bạn nhé. Đó là điều nên lưu ý. Rồi bây giờ mình sẽ cắm vào và chỉnh xuống lại các bạn. Bây giờ các bạn sẽ làm cái này như thế nào? Các bạn muốn bao nhiêu là tùy các bạn nhé. Mình sẽ dừng vị trí 12V như cũ xem sao các bạn. Rồi cho là 12V các bạn. Mình sẽ dùng cái này làm việc gì đó tùy các bạn nhé. Bây giờ việc quan trọng cuối cùng là các bạn thiết kế cái này làm sao để có thể chỉnh được. Sau khi các bạn cho vào hộp tất cả là đã hoàn thành được tất cả các việc làm quan trọng nhất rồi các bạn nhé. Thì theo sơ đồ các bạn làm là thành công. Chúc các bạn làm thành công và làm đẹp hơn mình các bạn nhé. Cuối cùng các bạn hãy quan sát một lần cái cách mình đang làm. Đồng hồ này sẽ có một video riêng các bạn và các bạn tìm ở trong cái kênh của mình các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.